Một ngày sau khi đến Bangkok á, thì người ta chỉ cho mình cái phạt này rất là lớn, nên là ông bà đi bộ thì vô tình thấy con này tên gì anh? Tiếng Anh nó gọi là Komodo dragon, thì ông cũng không biết tiếng Việt dịch là cái con gì, tại ông không biết là bên Việt Nam mình có cái con này hay không nữa. Mà nó dạng lắm nha, nó bơi rồi nó bò lên bờ gần mình lắm. Mà nó cũng dài ha em, nó dài cả hơn thước á. Nên là ông mới quay cái cảnh nó lên bờ rồi nó xuống nó bơi như thế nào. Nhưng mà chưa đâu, đến lúc mà ngày hôm sau ông bà đi cái tour đó, thì đáng lẽ là ông bà không có đi tour, tại vì mình muốn là sống cuộc sống của mình giống như dân địa phương, thì dân địa phương thì đâu có đi mấy cái trò này. Nhưng mà tại có cái này nó cũng rẻ tiền, có 30 đồng một ngày thôi, mà nội cái tiền vận chuyển của mình là họ cũng đi hết 4 tiếng rồi, 2 tiếng đi 2 tiếng về. Tại vì nó cách xa cái chỗ của ông bà ở là như vậy, cách 2 tiếng lái xe lận, nên là ông mới rủ bà đi thử coi. Thì cái lúc mà đi cái đó lại thấy họ hàng của cái con này nữa, thì đến lúc mà chiếu đến cái chợ nổi đó, ông chiếu cho coi. Nhưng mà trước khi đến cái chỗ chợ nổi á, để gặp cái con đó đó, thì người ta cho mình lên cái chuyến xe lửa để mình đi vào cảnh của Thái Lan. Thì cái chuyến xe lửa này chỉ có nửa tiếng thôi, mà nó chạy qua các khu thôn quê của Thái Lan. Mình thấy mấy cái ruộng muối, rồi ta nuôi tôm, nuôi cá này kia để sản xuất cho thành phố ha. Nhưng mà em thấy nhìn có giống cảnh thôn quê của Việt Nam không? Cũng giống với miền Tây á. Thì để chừng nào mà ông bà đi đến Việt Nam đó thì ông sẽ quay cảnh Việt Nam coi có giống không nha. Xong rồi sau cái nửa tiếng đó thì bắt đầu xe lửa đi vô, đến vô cái chặng cuối cùng, là cái 500 thước cuối cùng của nó là hai bên là có bán đồ. Bán đồ thì cũng giống như là ở Hà Nội trước bữa đi cũng vậy đó, cũng có chợ đi ngang vậy, người ta hai bên người ta hai phai người ta quay phim, mình quay phim lại. Còn bên cái tour đó là bà đi rồi, nhưng mà ông là không có đi cái tour Hà Nội. Thì bà kể vậy thì ông biết vậy thôi. Thì anyway thì cái này cũng giống như bà nói, thì cũng hai bên có bán đồ, rồi ngựa dưới thì người ta quay phim cái xe lửa đi ngang, còn mình ở trên thì mình quay phim mấy ngựa dưới. Xong rồi xe chạy chậm lắm, nên là mình đứng mình high five với người ta. Những người nào mà họ thân thiện đó, họ đưa tay lên rồi mình high five họ. Sau khi mà xe lửa dừng lại á, thì cho mọi người xuống để đi vô chợ. Và đi vô chợ vui quá, bán rau củ rồi cá thịt mà đồ biển nhiều nha. Đi coi quá chừng luôn, mà nó cũng có 4 hướng giống như là ở chợ, giống như chợ Bến Thành vậy đó. Nhưng mà cái này nó đặc biệt là nó chỉ có bán là thức ăn không à. Đồ ăn đồ nhiều, thiệt nhiều vậy đó, đủ thứ đồ ăn vặt. Xong rồi sau đó ra mình ăn sáng rồi được tô hủ tiếu ngon ghê á. Nó làm ngon mà không có mắc anh hả, nhiêu tiền? Cái tô này là 70 baht, tức là khoảng chừng 2 đồng, chắc 2 đồng 5 xu hay gì đó. Mà ngon lắm nha, rất là ngon. Rồi sau đó đi ra dọc ngoài đường thì người ta cũng bán những cái xe hàng rong y như ở Việt Nam vậy đó. Cái này là giống như là khoai lang chiên, rồi mình mua chiên, rồi mua xôi nữa, mua xôi, đó là nhiều món ăn lắm. Mình ăn trải nghiệm thấy cũng ngon mà rẻ. Giống như cái túi khoai lang chiên đó là 20 baht, tức là khoảng chắc 60 xu. Gói xôi cũng vậy ha, gói xôi đúng rồi, gói xôi cũng 20 baht đó. Có cái bịch bánh bông lan đấy anh ha. Bịch bánh bông lan hình như cũng 25 baht. Ngon. Coi như món nào cũng dưới 1 đồng hết mà vui. Quá chừng người ta. Rồi sau đó là bắt đầu sau cái chỗ đó là mình lên xe lại chạy 20 phút nữa là đến cái khu mà khu chợ nổi, là mà họ cho mình xuống thuyền. Thì cái chợ nổi này ông cũng chưa đi bao giờ, bà đã đi rồi ở Việt Nam. Ở đâu em? Ở dưới Cần Thơ, gọi là chợ nổi Cần Thơ đó. Nhưng mà ở Cần Thơ thì mình đi cái sông như bự lắm, còn
Cái này giống như là cái sông nhỏ thôi, giống như con lạch hả em? lớn hơn chút đó thì cũng. Nhưng mà nó cũng có, anh thấy nó cũng có nhiều đường nó thông với nhau đó. Thì đương nhiên là chỗ này chỗ của du khách nên là người ta cũng có những cái thuyền họ ra họ chào hàng chào hàng hai bên. Họ bán gì đó, bán thức ăn, bán trái cây ở trên sông. Ai muốn mua thì người ta cứ tấp lại người ta mua thôi, rồi người ta nó cũng bán kem, bán trái cây, bán hủ tiếu rồi này kia đó. Ai muốn ăn thử trải nghiệm ở trên sông vừa mua rồi người ăn vậy đó. Nói chung mọi người ai cũng khoái đó. Đó, đây thì lúc mà đi trên cái sông này đó thì mới gặp cái anh chàng này đó, cái phơi nắng. Thì đó, chợ nhà tao mà, tao muốn làm gì tao làm chứ. Đó thì con này em nghĩ bự bằng con mình thấy ở công viên không em? Chắc bự hơn à. Này hả? Đó, thì đó con này gọi là Komodo Dragon nha. Thì đến lúc mà xong cái chuyến sau khi trôi nổi trên sông khoảng nửa tiếng rồi đó thì họ cho mình lên bờ rồi có thời gian tự do đi qua đi lại các chợ này kia. Thì ông bà mới rủ hai người bạn này là cũng đi cùng thuyền. Thì tại mỗi thuyền mình đi 4 người, cái nhóm của ông bà có 12 người thì họ chia làm 3 thuyền. Thì ông bà được xếp chung với hai người này. Thì hai người này cũng khá là dễ thương. Và cái ông này là thầy giáo đã về hưu, vừa mới về hưu từ New York. Còn cái cô này là một sinh viên luật từ Pháp. Thì cổ sẽ nghỉ vài tháng trước khi mà cổ bắt đầu cái chương trình luật của họ. Thì hai người rất là vui vẻ, thân thiện. Nên là ông bà mời họ ăn một bữa và chụp một tấm hình làm kỷ niệm. Sau một ngày trải nghiệm đi chơi vui quá chừng, được ăn những món ăn của Thái Lan, gặp những người trên chuyến đi cũng vui vẻ, người hướng dẫn cũng vui ha. Thì cái tour này thì tính ra tiền thì rẻ thôi, chỉ có 30 đồng một người là kèm theo giá họ đến họ rước mình ở khách sạn, mà họ đã phải lái xe trả tiền xăng cho xe hết 4 tiếng rồi, 2 tiếng đi 2 tiếng về mà chỉ có 30 một người thì cũng giá cũng tốt. Nhưng mà có điều nếu mà nói theo kinh nghiệm của cái kinh nghiệm mà mình trải qua trên cái chuyến đi đó thì ông nghĩ là ông sẽ không có đi cái tour như thế này nữa, tại là ông thấy cũng không có gì đặc biệt cả. Như bà đã nói, nếu mà muốn đi chợ nổi thì đi cái chợ nổi ở miền Tây á, thì chắc là lý thú hơn nhiều, tại vì cái sông nó rộng hơn và có nhiều buôn bán hơn.